Bây giờ giả sử như ai đó nói với bạn rằng tôi sẽ cho ông 1 triệu đô, tặng cho ông một cái xe Tesla và ông sẽ trở thành người Mỹ, thì bạn sẽ trả lời như thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Còn với người dân Greenland thì sao? Có lẽ cách trả lời của họ sẽ khác. Rất nhiều người đã comment hoặc chưa comment ở đây. Mỹ thì rất muốn có Greenland, nhưng người Greenland có muốn thuộc về Mỹ hay không? Một kết quả khảo sát được thực hiện bởi Varian thì 85% người Greenland nói không. Trước khi đi chi tiết, hãy xem người Greenland là ai. Chúng ta cần phải biết họ là ai thì mới hiểu quan điểm của họ, mới hiểu được suy nghĩ của họ, bởi vì họ rất khác chúng ta. Greenland là một xã hội nhỏ chỉ chưa đầy 60.000 người, tức là gấp rưỡi sức chứa tối đa của sân vận động quốc gia Mỹ Đình. Và so với mấy cái sân vận động mà Việt Nam đang chuẩn bị xây mới thì 60.000 người chưa nhằm nhò gì. Người Greenland ngày nay chủ yếu là những người được gọi là Kalalit. Đây là một nhánh của người Inuit. Tổ tiên của họ đã di cư đến Greenland từ hàng nghìn năm trước. Sau đó thì họ đã di chuyển men theo vành đai Bắc Cực. Cuộc sống truyền thống một ngày bình thường của họ thì gắn liền với săn hải cẩu, cá voi, đánh cá và tất nhiên là phải chịu đựng một mùa đông dài với bóng tối triền miên. Chính cái môi trường khắc nghiệt đó đã hình thành nên một kiểu con người rất đặc biệt, ít nói, kiên nhẫn, coi trọng những giá trị của cộng đồng và không quen sống cạnh tranh một cách căng thẳng. Thực tế muốn nói nhiều cũng khó với trời lạnh như vậy và dân thì lại ít như thế. Ngày nay thì người Greenland không còn hoàn toàn sống theo lối săn bắn nguyên thủy nữa, nhưng tư duy của họ vẫn còn nguyên. Giống như việc chúng ta bây giờ đô thị hóa rất nhiều, nhưng thói quen sinh hoạt cộng đồng làng xã thì vẫn vậy. Người Greenland sống trong các thị trấn nhỏ ven biển, nhà cửa thì thấp và không chen chúc. Cộng đồng thì chỉ ở vài nghìn người, thậm chí là vài trăm người, nên là ai cũng quen biết nhau trong một cái cộng đồng như vậy. Và trong xã hội ấy, sự an toàn và tin cậy luôn quan trọng hơn tiền bạc. Một người già, một đứa trẻ hay là một người bệnh đều được cả xã hội, cả cộng đồng và nhà nước để mắt đến. Chính vì thế nên người Greenland rất lạ trong mắt của thế giới. Và họ cũng không giống với người Đan Mạch, quốc gia mà Greenland đang thuộc về. Người Đan Mạch là dân Bắc Âu, dân châu Âu điển hình. Họ cùng nhóm họ hàng với người Na Uy, người Thụy Điển. Người Greenland thì không phải là người châu Âu điển hình, cũng không phải là người châu Mỹ bản địa. Họ là những cộng đồng nhỏ, quen sống chậm, quen sự ổn định, không mấy hứng thú với các tham vọng quyền lực. Về ngoại hình thì sự khác biệt này là điều dễ nhìn thấy nhất. Người Greenland có nét đặc trưng của những người dân Inuit. Đó là khuôn mặt thì tròn, gò má thì cao, vóc dáng thì thấp và chắc, thích nghi với khí hậu lạnh. Người Đan Mạch thì mang đặc điểm Bắc Âu quen thuộc. Họ cao, da trắng và tóc sáng màu. Và chính điều này giải thích vì sao ở cái cách sống của người Greenland khác như vậy thì họ cũng nhìn nước Mỹ bằng một cách rất khác. Nước Mỹ trong mắt của họ không phải là một miền đất hứa như với nhiều người, mà là một nơi lớn, ồn ào, cạnh tranh cao, y tế đắt đỏ và nhiều bất trắc. So với cuộc sống hiện tại của họ, tuy họ ít tiền hơn nhưng mà cái cuộc sống này nó an tâm hơn, chắc chắn hơn. Và so như vậy thì những lời hứa hào nhoáng từ nước Mỹ không đủ hấp dẫn để họ đánh đổi cách sống mà họ đã quen hàng trăm năm. Và trước cái suy nghĩ như vậy của người Greenland thì Mỹ đã ra giá. Ra giá thực ra đó là một điều rất là bình thường trong tư duy trong xã hội của nước Mỹ. Đó là tư duy của một xã hội quen giải quyết công việc bằng tiền mặt, bằng những thỏa thuận cá nhân. Anh thích gì thì tôi đưa đúng cái thứ đó. Anh cần tiền thì tôi cho tiền. Anh cần quyền lực thì tôi cho anh hộ chiếu. Càng cụ thể càng tốt, càng nhìn thấy ngay lợi ích thì càng dễ chốt. Vì thế mới có những kịch bản ví dụ như nếu mà về với Mỹ thì mỗi người Greenland sẽ được tặng 1 triệu đô la Mỹ, có hộ chiếu Mỹ. Rồi là tỷ phú Elon Musk thậm chí là có tin đồn rằng tặng mỗi người một cái xe Tesla, nhưng mà xe này thì chạy ở đâu thì không biết. Những cái lời hứa này nghe rất hoành tráng, rất đúng với phong cách của Mỹ. Nhưng vấn đề thì nằm ở chỗ Greenland không phải là một nơi quen sống bằng những cái kiểu giá như vậy. Ở đó người ta không được dạy phải hơn người khác, mà dạy là phải sống cùng nhau. Từ bé thì họ đã quen với suy nghĩ mình ổn thì chưa đủ, cả cộng đồng ổn mới quan trọng. Vì sống ở nơi băng tuyết, ít người xa xôi nên cứ phải sống dựa vào nhau như thế. Với người Greenland thì phúc lợi không hẳn là ưu đãi, mà là cách xã hội vận hành. Y tế không phải là dịch vụ mua bán mà là thứ hiển nhiên. Mà y tế thì là một dịch vụ rất là đắt ở Mỹ. Anh mắc bệnh thì anh phải được chữa. Giáo dục cũng không phải là một khoản đầu tư cá nhân, giáo dục rất đắt ở Mỹ. Mà giáo dục ở Greenland hiện tại là trách nhiệm chung. Đứa trẻ nào cũng phải có cơ hội học hành tử tế. Rõ ràng cách suy nghĩ của họ rất khác với nước Mỹ. Chính vì vậy khi nghe con số 1 triệu đô la Mỹ thì họ không bị choáng, họ không bị ngợp. Bởi vì họ nghĩ cũng rất nhanh.
1 triệu đô với mức sống cao và chi phí nhập khẩu đắt đỏ ở Greenland thì số tiền này chắc chắn là không đủ để sống cả đời. Tiêu rẻ sẻn thì chắc 10-15 năm là cùng. Rồi là họ cũng nhìn sang nước Mỹ, nhìn sang y tế Mỹ, họ hiểu ngay những vấn đề nằm ở đâu. Y tế ở Mỹ là một ngành kinh doanh, không có gì là xấu cả, nhưng mà tất cả đều được quy ra tiền. Một ca phẫu thuật nặng, một đợt điều trị ung thư vài tháng nằm viện, hóa đơn có thể lên đến hàng trăm nghìn đô la Mỹ. Lúc đó cái 1 triệu đô la Mỹ kia thì lấy đâu ra là món hời, mà là một khoản dự trữ chẳng mấy ngày mà tiêu hết nếu không may phải vào viện. Còn xe đẹp, hộ chiếu mạnh thì sao? Người Greenland nhìn mấy thứ đó họ cũng không có cảm giác cao. Xe chỉ là phương tiện, ở nơi đường xá thì ngắn, dân cư thì thưa, tuyết phủ quanh năm. Xe sang không biến cuộc sống trở nên dễ dàng hơn mà cũng có ăn được đâu. Hộ chiếu Mỹ có thể giúp đi nhiều nước, nhưng họ đâu có nhu cầu đi khắp thế giới. Cuộc sống của họ gắn với làng xóm, với biển, với những cộng đồng nhỏ quen mặt nhau từ bé cho đến già. Thế nên 1 triệu đô hay là một cái xe thì nghe có vẻ cao, nhưng nếu mà đặt lên bàn cân thì thấy rõ. Đang ở với Đan Mạch, một hệ thống phúc lợi đã quen, đã vận hành ổn định, để bây giờ đổi lấy tiền mặt, đổi lấy đặc quyền cá nhân thì chắc chắn là cũng có nhiều rủi ro. Nên người Greenland không phản ứng gay gắt, họ chỉ lắc đầu. Với họ, lời đề nghị từ nước Mỹ giống như một ai đó tới gõ cửa và nói: hãy bán cho tôi cái căn nhà mà anh đang ở đi, tôi sẽ trả tiền mặt rất cao. Nghe thì cũng hay đấy, nhưng bán xong rồi ở đâu, sống ra sao, mà cầm chỗ tiền đó thì cũng không mua được thêm một cái căn nhà nào khác. Và thế là họ lựa chọn phương án an toàn nhất, quen thuộc nhất, nói không với nước Mỹ. Thế nhưng Mỹ thì vẫn muốn có Greenland cho bằng được. Mỹ không cần Greenland vì người dân Greenland, mà Mỹ cần Greenland vì cái chỗ nó nằm. Người dân Greenland chỉ hơn 50.000 người, chưa đầy 60.000 người, không phải là nguồn lao động, cũng không phải là thị trường tiêu dùng, cũng không phải là nhà khoa học, cũng không phải là những thiên tài, cũng chẳng có những lá phiếu để quyết định một thứ gì cả. Thứ khiến nước Mỹ chú ý đến chính là vị trí địa lý của Greenland. Một vị trí mà trong thế kỷ 21 đang ngày càng đắt. Greenland nằm án ngữ ngay ở trung tâm của Bắc Cực, giống như một cánh cửa khổng lồ. Khi băng tan vì biến đổi khí hậu, những tuyến đường hàng hải từng bị đóng băng hàng trăm năm đã bắt đầu mở ra. Tàu từ châu Á sang châu Âu có thể đi đường ngắn hơn, nhanh hơn, rẻ hơn. Ai kiểm soát được các tuyến đường này thì không chỉ nắm lợi thế thương mại mà còn nắm luôn lợi thế quân sự. Greenland vì thế không còn là vùng đất lạnh để mà có trên bản đồ, mà trở thành một điểm chốt cực kỳ nhạy cảm. Chưa kể, Greenland gần Nga hơn rất nhiều người tưởng. Nhìn trên bản đồ phẳng thì thấy xa, nhưng trong cái bản đồ hình cầu, trong thế giới quân sự, nơi tên lửa, radar, máy bay tầm xa là yếu tố quyết định, thì khoảng cách đó trở nên cực kỳ quan trọng. Từ Greenland, Mỹ có thể theo dõi, Mỹ có thể cảnh báo sớm, kiểm soát cái khoảng không ở Bắc Đại Tây Dương và Bắc Cực. Đây là lý do từ thời chiến tranh lạnh, Mỹ đã đặt căn cứ quân sự ở đây. Không phải vì họ thích lạnh hay là thích ẩn mình ở trong tuyết, mà vì không thể bỏ trống vị trí này. Ngoài ra, Greenland còn có thứ mà cả thế giới hiện đang khát, đó là tài nguyên, đất hiếm, thứ sống còn của công nghệ cao, của pin, của quốc phòng. Đó là uranium, thứ gắn với năng lượng và an ninh chiến lược. Đó là những cái khoáng sản khác phục vụ cho công nghiệp quân sự và công nghệ tương lai. Nước Mỹ thì rất muốn giảm phụ thuộc vào Trung Quốc và đối phó với Nga, và Greenland hiện lên như một quân cờ quá quan trọng để nước Mỹ buộc phải đi theo. Chính vì vậy, Bắc Cực trong thế kỷ 21 không còn là vùng đất trắng, không còn là vùng đất của băng giá. Nó đã trở thành một đường vận tải mới, một mặt trận quân sự mới, một đấu trường tài nguyên mới. Ai đến trước, ai kiểm soát tốt hơn, người đó có lợi thế dài hạn. Và Mỹ thì chắc chắn là không đứng ngoài những cuộc chơi kiểu như vậy. Sự thật là Mỹ đã hiện diện ở Greenland từ lâu, nhưng có một khác biệt rất lớn giữa ở nhờ, ở thuê và sở hữu chiến lược. Ở nhờ có nghĩa là phải xin phép, phải tôn trọng chủ quyền, còn phải dè chừng quan hệ đồng minh, cụ thể là quan hệ với Đan Mạch, bởi vì Mỹ có một cái căn cứ quân sự ở đây. Còn nếu như Mỹ có Greenland, điều đó có nghĩa là sở hữu chiến lược. Sở hữu của mình thì mình hoàn toàn chủ động, và Mỹ tất nhiên là muốn sở hữu. Ở trong một giả định khác, nếu Greenland bây giờ không thuộc Đan Mạch mà là một quốc gia độc lập, thì liệu người dân Greenland có muốn về Mỹ hay không? Thì hãy xem người dân Greenland đang được hưởng lợi gì trong mối quan hệ với Đan Mạch. Câu chuyện này khá là thú vị. Greenland là một phần của Đan Mạch, một phần tự trị của Đan Mạch, nhưng Greenland không phải là thuộc địa kiểu cũ, không phải là bị cai trị từ Copenhagen theo kiểu bị áp đặt. Hiện nay Greenland có quyền tự trị rất rộng, có quốc hội riêng, tự quản gần như toàn bộ đời sống nội bộ. Đan Mạch chỉ giữ hai mảng nhạy cảm nhất, mảng thứ nhất là quốc phòng và mảng thứ hai là ngoại giao. Đổi lại, Đan Mạch lại đang gánh cái phần nặng hơn cho Greenland, đó là chi phí an sinh, phúc lợi xã hội theo tiêu chuẩn của Bắc Âu, trợ cấp để một xã hội nhỏ bé ở Bắc Cực có thể sống ổn định. Quan trọng hơn nữa, Đan Mạch cũng không ép Greenland trở thành người Đan Mạch, không xóa ngôn ngữ của người Greenland, không xóa bản sắc của người Greenland.
Đó là một mối quan hệ vừa thực dụng lại vừa tương đối tôn trọng lẫn nhau. Vì thế công bằng mà nói, người Greenland đang ở một cuộc sống rất mơ ước. Họ vẫn giữ được bản sắc của mình, giữ được văn hóa của mình, vẫn nhận được sự trợ cấp từ Đan Mạch và vẫn có những quyền tự quyết đáng kể. Và vấn đề với nước Mỹ ở đây là gì? Vấn đề không chỉ là ý tưởng mua Greenland mà là cách đề cập. Việc không loại trừ biện pháp quân sự gửi đi một thông điệp rất cứng rắn. An ninh nước Mỹ quan trọng hơn cách người dân Greenland đang suy nghĩ. Với Đan Mạch, với châu Âu đây là một làn ranh đỏ. Đan Mạch thì lo ngại chủ quyền bị coi nhẹ, NATO thì lo nội bộ rạn nứt, còn người Greenland thì cảm thấy là Mỹ họ không hiểu mình. Thế nên nước Mỹ càng cứng rắn thì Mỹ lại càng xa Greenland. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu bạn là người Greenland thì bạn lựa chọn như thế nào? Có lựa chọn trở thành một công dân Mỹ hay là tiếp tục là một người Greenland bình thường giống như những gì đang diễn ra hiện nay? Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.